Ở Bangkok thì có rất nhiều nhà cao tầng, chính vì vậy mà người dân có thói quen mua sắm ở trong siêu thị. Tôi rất là khó khăn để tìm ra cái chợ cóc như thế này. Ở đây thì rất nhiều nguyên liệu để làm món ăn mà tôi đã ăn ở trên thuyền. Bây giờ thì xin mời các bạn hãy cùng tôi đi vào trong chợ. Hẹ ở đây rất là tươi ngon, cũng giống như tất cả những hàng rau bán ở đây. Chúng đều tăm tắp. Không biết vị của nó có thơm ngon, dậy mùi như ở Việt Nam không thì lát nữa thôi thì chúng ta sẽ biết. Tôi nghĩ là đủ cho số rau của mình rồi, bây giờ sẽ gọi tính tiền. Sawadee krap. How much? Cảm ơn krap. À đây rồi. Đây chính là sợi hủ tiếu khá là nhỏ này. Những cái loại này thì nó đều hơi ướt ướt, hình như là hủ tiếu tươi thì phải. Tức là về thì có thể chế biến ăn sẽ ngon hơn. Bên cạnh loại hủ tiếu khô. Hủ tiếu khô thì có thể là mang đi xa với thời gian lâu hơn. Ok. Có mì rồi, bây giờ tôi sẽ nhờ cô ấy lấy một ít giá nữa. Cảm ơn krap. Đây. How much for all? 30 baht. Cảm ơn krap. À, hàng thịt đây rồi. Có luôn cả thịt băm mà loại tôi cần. Sawadee krap. I want this one. Vậy là tôi đã đủ nguyên liệu để chế biến món hủ tiếu theo phong cách của người Thái rồi. Bây giờ thì xin mời các bạn hãy cùng tôi ra ngoài đường để tìm xem có một hàng rong nào không. Tôi sẽ nhờ họ để thực hiện món ăn đó. Ô, cái này rất giống với hủ tiếu gõ ở Việt Nam. Hello. Sawadee krap. I have something to make noodle. Okay. Cảm ơn krap. May quá anh ấy đã đồng ý luôn rồi. Vâng, đây là một đầu bếp hè phố của Thái Lan. Anh ấy rất là nhiệt tình. Nhân cơ hội này thì tôi sẽ tìm hiểu sâu hơn bí kíp của những người mà bán hàng rong như này. Wow! Thực sự là khi nhìn thấy anh ấy trổ tài thế, tôi rất là muốn có trải nghiệm như vậy. Bây giờ thì tôi sẽ thử. Cho một chút sợi hủ tiếu giá. Đây. Thực ra thì cũng đơn giản thôi. Tôi được cái là bắt chước rất nhanh. Bây giờ sẽ chuẩn bị đến màn tung lên cao và lấy bát đỡ. Đây các bạn hãy xem nhá. Wow! Thật là tuyệt vời. Cuối cùng thì tôi đã có những trải nghiệm về kỹ năng làm hủ tiếu đường phố. Bây giờ thì tôi sẽ cho thêm một số loại gia vị vào. Đầu tiên đó chính là tóp mỡ, một chút mì chính và rau sống. Rau sống đã được băm ra như này. Tiếp theo sẽ là thịt bò viên. Đây cũng là một loại thịt viên, thịt xay ra và người ta đã làm thành những cái thanh này. Bây giờ tôi sẽ thái ra. Thịt xá xíu thì tôi cũng thái ra thành những lát mỏng. Để cho nước dùng của tôi ngon hơn, mặc dù anh ấy đã cho rất là nhiều xương gà, tẩm ướp nhiều loại hương liệu, nhưng bây giờ tôi muốn có một chút thịt băm ở đấy. Rồi, giờ đổ ra bát. Và cuối cùng thì tôi sẽ cho rau cải vào. Vậy là tôi đã hoàn thành xong tô hủ tiếu theo phong cách của người Thái trên đường phố Bangkok. Tôi làm hoàn toàn dựa trên trí nhớ của mình vào sáng nay khi tôi ngồi trên thuyền để thưởng thức nó. Còn bây giờ thì tôi sẽ rất là muốn mời anh bán hủ tiếu ở đây để anh ấy ăn và nhận xét xem là có đúng hương vị truyền thống ở đây không, và thậm chí nhỡ đâu ngon hơn thì sao. Vâng, xin mời anh. I want you try it. Yeah, and tell me your feeling. Good, very good. Yeah. Cảm ơn krap. Tôi đã có bát hủ tiếu của mình như mình mong muốn, nhưng mà số nguyên liệu thì vẫn còn nguyên. Có lẽ là tôi sẽ tặng lại cho anh ấy để anh ấy tiếp tục cuộc hành trình buôn bán mưu sinh của mình. Và coi như là một cái kỷ niệm nho nhỏ ngày hôm nay giữa tôi và anh ấy. For you. Bây giờ thì tôi sẽ đi thưởng thức chế lễ phẩm của mình.
hương vị rất là thân quen. Vị đậm đà của thịt hòa lẫn với rau xanh cũng như là hủ tiếu. Nếu như Việt Nam chúng ta nổi tiếng về phở thì hủ tiếu thì tôi thấy rất phổ biến ở nhiều quốc gia. Đây đúng là một món ăn ẩm thực đường phố vô cùng gần gũi với người dân. Ba mi keo, ba mi keo, ba mi keo, ba mi keo.